Chào các bạn đã quay lại với kênh Cô Ba Bình Dương. Có bạn nào mê ăn bánh bột lọc như mình không? Bánh có bột trong suốt, thấy được nhân tôm đỏ hấp dẫn bên trong, chấm với nước mắm kẹo cay cay kích thích vị giác. Bột bánh dai dai, giòn giòn, ngon tuyệt. Ăn một miếng là muốn ăn thêm miếng nữa, nghe thích quá luôn ha. Mời các bạn cùng vào bếp làm món ăn này với mình nha. Mời các bạn xem qua thành phần nguyên liệu trước khi thực hiện. Bạn cũng có thể tham khảo những dụng cụ nấu ăn mình hay sử dụng dưới phần mô tả của video. Trước tiên mình sơ chế những nguyên liệu này. Hành lá thì mình cắt phần đầu hành để lát mình xào tôm thịt. Còn phần lá hành thì mình cắt nhỏ để làm mớ hành ha. Tỏi này thì mình đập dập và băm nhuyễn. Một phần phi thơm để xào tôm, còn một phần sẽ làm nước mắm ha. Ớt này mình cũng băm nhuyễn để lát nữa cho vào nước mắm nè. Làm bánh bột lọc thì các bạn có thể dùng tôm thẻ, tôm đất. Tôm này mình rửa sạch để ráo rồi ha. Bây giờ mình lột bỏ đầu tôm, râu tôm, giữ nguyên vỏ để ăn cho giòn nha. Ở Việt Nam các bạn đi chợ mua được tôm tươi còn nhảy xôi xói là ăn ngon lắm nha. Bánh bột lọc này mình dùng cỡ tôm nhỏ như thế này để mỗi cái bánh vừa một con tôm với một miếng thịt nhỏ, nhìn dễ thương và vừa ăn lắm đó các bạn. Tiếp theo là thịt ba rọi. Ở đây thì mình dùng 250g. Loại này ở chỗ mình người ta đã lọc hết da rồi các bạn. Mình rửa sạch. Bây giờ mình cắt nhỏ ra. Cắt cỡ hạt lựu vuông như thế này ha. Cạnh khoảng hơn 1cm ha. Không quá nhuyễn cũng không quá to nha các bạn. Vậy là nguyên liệu mình đã chuẩn bị xong. Giờ thì mình đi xào tôm và thịt luôn ha. Cho chảo lên bếp. Cho vào một ít dầu. Đợi cho dầu nóng thì mình cho hành tỏi vào phi thơm. Khi hành tỏi đã dậy mùi thơm thì mình cho thịt ba rọi vào xào. Xào trên lửa vừa cho đến khi thịt săn lại và ra mỡ ha. Như thế này là được rồi nè. Mình đừng có xào quá khô nha các bạn. Tiếp theo thì mình trút hết số tôm lúc nãy vào luôn. Trộn đều. Giảm bớt lửa một chút rồi mình nêm vào đây 2 muỗng cà phê bột nêm, 1/4 muỗng cà phê bột ngọt, 1 muỗng cà phê bột điều, 1 muỗng cà phê đường, 1 muỗng cà phê nước mắm. Các bạn có thể dùng bột điều hoặc là màu dầu điều cũng được ha. Mình thêm 1 muỗng cà phê màu dầu điều nữa. Trộn lên và mình xào cho đến khi tôm chín và lên màu đều như thế này. Thơm quá các bạn ơi. Như thế là được rồi. Mình tắt bếp và để qua một bên chờ nguội nha. Trong lúc đó thì mình đi nhào bột để làm vỏ bánh ha. Làm bánh bột lọc mình dùng hoàn toàn 100% là bột năng nha. Bánh sẽ có độ dai giòn đặc trưng. Cho 400ml nước vào nồi và đun sôi lên. Có thể sẽ không dùng hết nước này đâu nha. Nhưng tùy theo loại bột có độ hút nước khác nhau mà mình cứ đun sôi lên. Lát nữa mình cho vô từ từ. Cuối cùng sẽ cân lại để xem mình dùng hết bao nhiêu nước nha các bạn. Ở đây thì mình dùng hết một bịch bột năng 400g này. Cho ra tô. Thêm vào 1 muỗng cà phê muối. Trộn đều lên. Khi nước sôi thì mình hạ lửa riu riu. Giữ nóng liên tục nha. Mình múc từng vá nước sôi cho vào từ từ trong bột. Lúc này bột rất là nóng nên các bạn dùng muỗng khuấy đều để không bị bỏng nha. Khi cho nước sôi vào lập tức bột chín và trong lại thì mình trộn chỗ bột chín với bột sống để bột có độ kết dính dẻo dai. Bột năng cũng như bột nếp nó hơi khó ở công đoạn nhào bột nha các bạn. Cứ tương tự mình vừa cho nước vừa trộn. Đến khi bột nguội bớt thì mình cho tay vào nhào bột luôn ha. Bột cần nhào với nước sôi để luôn ở trạng thái nửa chín nửa sống. Bột mới có độ kết dính nha, không bị chảy và vỡ bột. Bí quyết nhào bột rất là đơn giản. Mình đã chia sẻ trong rất nhiều clip trước đây của mình.
Các bạn cứ nhào trực tiếp với nước sôi luôn, không cần phải canh nước hay nóng một lạnh gì cả nha. Nhào cục bột thành một khối rồi nè. Nếu bột thiếu nước thì mình dàn phẳng ra rồi mình cho thêm nước vào. Cẩn thận gấp bột lại rồi mình trộn ha. Nhào cho đến khi cục bột mịn và dẻo như thế này nha. Bột kéo sợi dài như thế này mà không bị đứt ra là thành công rồi đó các bạn. Cục bột này lớn nên mình sẽ chia ra làm 4. Mình dùng màng bọc thực phẩm bọc lại để bột không bị khô trong quá trình gói bánh nha. Tiếp theo thì mình đi cán dẹt chỗ bột này. Mình cán mỏng một chút, độ dày khoảng 2 ly là vừa ha. Sau khi cán dẹt thì mình dùng một cái khuôn tròn, đường kính khoảng 4 cm. Ấn xuống cắt bột thành những hình tròn đều nhau, như thế này nè. Cách làm này rất nhanh mà bánh đều nữa. Với mỗi miếng bột đó, mình cho vào đây một con tôm. Cẩn thận dán mép thật chặt để bánh không bị bung ra khi luộc. Cứ như vậy mình làm tuần tự cho đến hết nha. Số bánh đã gói xong thì mình ủ sơ khăn cho bánh không bị khô ha. Trước khi luộc bánh thì mình chuẩn bị mỡ hành, rất là đơn giản. Đun sôi dầu hoặc mỡ heo sẽ thơm hơn nha. Sau đó mình đổ vào chén hành lá đã chuẩn bị sẵn lúc nãy. Tiếp theo thì mình luộc bánh, bắt nồi nước lên bếp. Cho vào một chút muối và một chút dầu ăn. Trong lúc đợi nước sôi thì mình chuẩn bị một tô nước lạnh để lát nữa thả bánh vào đó. Nước sôi thì mình cẩn thận cho vào nồi. Khi bánh nổi lên thì mình dạo sơ khoảng 1 phút cho bánh chín. Khi nào thấy bánh trong lại như thế này là chín rồi đó các bạn. Mình vớt ra và cho ngay vào tô nước lạnh. Nước lạnh giúp rửa bánh để bánh bớt dính, làm nhiệt độ giảm nhanh cũng giúp bột trong suốt lại đó các bạn. Dạo rửa vài lần rồi mình vớt bánh ra rổ. Nhanh tay rưới mỡ hành lên bánh. Trộn đều để bánh không bị dính vào nhau ha. Tiếp tục mình lại luộc bánh làm tương tự cho đến hết nha. Các bạn xem này, bánh trong nhìn được rõ phần nhân tôm thịt bên trong luôn nè. Chỉ cần nhìn thôi là thèm liền luôn nha. Vậy là mình đã hoàn thành xong món bánh bột lọc trần. Hơi nhiều công đoạn, lắt nhắt một chút nhưng thành quả rất là xứng đáng. Mình đi nấu nước mắm để ăn kèm với bánh bột lọc nha. Cho vào nồi 4 muỗng canh nước mắm, 5 muỗng canh đường, 8 muỗng canh nước. Khuấy đều lên. Bật bếp nấu đến khi nước mắm sôi và tan hết thì mình tắt bếp nha. Nước mắm nấu sôi như thế này mình bảo quản vào hộp có thể ăn được rất là lâu đó các bạn. Khi ăn thì mình cho thêm tỏi, ớt băm. Ai thích thì có thể vắt thêm một ít chanh vào ha. Mình dọn ra đĩa để ăn luôn nha. Trét một ít dầu hành dưới đĩa cho khỏi dính nè. Xếp bánh lên. Wow, từng miếng bánh bột lọc trong suốt, thấy được phần nhân bên trong hấp dẫn lắm luôn. Chấm với nước mắm mặn ngọt cay cay. Miếng bánh dai dai giòn giòn trong miệng. Ăn một miếng là muốn ăn thêm miếng nữa liền luôn các bạn. Chú ý người già hay trẻ con ăn món này nên cắt nhỏ ra cho an toàn nha. Chúc các bạn thành công với món bánh bột lọc trần này nha. Nếu thích cách mình chia sẻ, cho mình một like và chia sẻ cho bạn bè cùng xem. Nhớ bấm đăng ký và bấm vào biểu tượng cái chuông để đón xem nhiều video nấu ăn mới của mình.
Các bạn cũng có thể truy cập website cobabình dương.com để xem công thức nấu ăn dưới dạng bài viết. Cảm ơn các bạn đã xem hết video. Chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở video kỳ tới nha.